Hello mọi người. Ở đây có ai giống mình không? Mỗi lần nấu ăn là phải canh từng chút muối, từng chút đường, nhất là các món kho. Lúc nào tập trung thì ngon lắm, nhưng chỉ cần lơ là một chút việc thôi là bị lệch vị liền. Lúc thì mặn quá, lúc thì nhạt nhẽo. Chính vì vậy nên hôm nay mình chia sẻ cái bí quyết mà mình học được và mình vẫn đang áp dụng hàng ngày. Đó là tự pha sẵn nước sốt kho cá và sốt xào rau. Nhờ vậy mỗi lần nấu ăn mình chỉ cần cho một lượng sốt nhất định là các món ăn của mình đã đậm đà, tròn vị và chuẩn vị như ngoài nhà hàng. Bây giờ mình cùng bắt đầu ha. Bước đầu tiên làm nước màu. Làm nóng chảo cho vào 2 muỗng canh mỡ heo. Khi mỡ heo đã nóng thì mình cho khoảng 2 thìa đường vào. Khi thấy đường bắt đầu sủi bọt và chuyển sang màu cánh gián đẹp vừa mắt thì mình nhanh tay cho tỏi vào phi. Tỏi vàng nhẹ rồi thì mình cho tiếp hành tím băm vào phi nè. Mọi người lưu ý là đảo đều tay để hành và tỏi không bị cháy nha. Mình phải xào hành và tỏi trên lửa vừa sao cho tỏi và hành thật là khô, không còn nước. Đây là cái bí quyết để cho sốt của mình để được lâu mà không bị hỏng. Rồi mình cho lần lượt các gia vị khác vào. Nếu ai không ăn được cay thì mình có thể thay thế tương ớt bằng tương cà nha. Sau khi đã cho đủ gia vị, mình nấu sôi hỗn hợp sốt trong khoảng 1 phút rưỡi để các nguyên liệu được hòa quyện và tiệt trùng nhẹ. Sau đó mình tắt bếp để sốt nguội hẳn rồi bỏ vào trong hũ thủy tinh sạch và khô ráo. Đậy kín nắp và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Với cách làm này, sốt có thể để được từ 10 ngày đến 2 tuần. Khi kho cá, mình chỉ cần múc một lượng sốt vừa đủ ướp cá trong khoảng 30 phút và đem kho trên lửa nhỏ. Nếu muốn thêm nước thì mình dùng nước sôi hoặc nước nóng nha, để tránh làm cá bị nát và bị tanh. Kho đến khi nước sốt sánh lại vừa ý là món ăn của mình đã hoàn thành rồi nè. Cá kho tộ mà ăn cùng với canh chua thì đúng chuẩn là mâm cơm miền Nam rồi mọi người ha. Ngon quá hả? Ngon. Bây giờ là thích ăn mỡ này, thích ăn phần mỡ. Muốn ăn canh chua vừa không? 10 lần như một. Mẹ trẻ mà, mẹ cháu nấu là perfect. Và sốt thứ hai là sốt xào rau. Trước tiên mình sẽ đi cân gia vị đã nha. Nếu ăn chay thì mọi người thay thế dầu hào bằng dầu nấm chay, vẫn ngon và phù hợp với tất cả các món chay nha.
Với sốt xào rau này thì mình chọn dùng dầu olive nha. Cho dầu vào chảo, sau đó phi hành trước rồi đến phi tỏi. Khi thấy hành tỏi đã khô ráo vàng thơm thì mình nhanh tay bỏ tiêu vào xào nha. Đảo thêm vài vòng thì mình cho lần lượt các gia vị khác vào. Nấu hỗn hợp sốt trên lửa vừa khoảng 1 phút rưỡi đến khi sốt sôi nhẹ và hoàn toàn tan hết các gia vị. Sau đó mình tắt bếp và để sốt thật là nguội. Cho vào hũ thủy tinh sạch và đậy nắp kín, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Dùng dần trong khoảng 2 tuần. Mỗi khi xào rau thì mình chỉ cần phi hành hoặc tỏi cho thơm, sau đó bỏ rau vào xào sơ, rồi cho thêm 1 hoặc 2 muỗng canh sốt vào đảo đều, cho đến khi rau thấm vị là hoàn thành. Với sốt này thì mình có thể dùng được cho tất cả các loại rau như cải thìa, cải ngọt, rau muống, hoặc là mình xào mì cũng rất là ngon. Vậy là chỉ chưa đến 10 phút mình đã hoàn thành xong 2 loại sốt đa năng để kho cá, kho thịt và xào rau. Rất là tiện lợi, làm một lần có thể dùng được cả tuần. Món ăn nào cũng đều vị và chuẩn vị nhà hàng, đỡ phải mất công nêm nếm mỗi ngày. Mọi người thử nha, bye mọi người và hẹn gặp lại mọi người trong các chia sẻ tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.